là clip unbox hay là Barrot Mambo FPV bản refurbish của Test Rabbit. Cái này là giá nó là 100 đô, thì nó không có dùng hộp của Mambo như là bản new, nó dùng hộp giấy carton thôi. Nó có một cái lớp bảo vệ ở ngoài, thì trên là nó có cuốn catalog, này là đề can lột ra dán. Cái này là nhân vật chính, Mambo 4 cái càng cán. Mambo thì ở dưới bụng nó có một cái cam, cái này là sensor sonic, cái này là nút nguồn, hai con mắt này là hai cái led, trên đầu 4 chó tiếp điện để gắn súng với lại cam FPV. Bản này bản FPV, cái này là pin, này là sạc với lại kết nối máy tính. Tiếp đến là cái này là pin Barrot 660 mAh 3,7V. Pin này bay khoảng 8 tới 10 phút, nếu mà bay FPV thì chắc cỡ 7 phút. Ok. Rồi. Cái này là cam FPV. Cái này là sắt, cái này là cắm thẻ nhớ. Sau khi nó khởi động xong thì có thể đặt cái camera này lên đây. Rồi, nó kết nối với lại nó phát wifi cho mình. Để đến đây đi. Đến là cái tay là tay flyback của Barrot. Cái này thì nó có thể xài được với một số loại như Swing, Mambo, rồi Bebop. Nút này là nút nguồn, mở nó lên. Tiếp đến là một sợi cáp micro USB. Cái này là kính FPV, thì cái này như kính VR thôi. Kính VR mình bỏ điện thoại vào, mình chỉnh thì nó có cái FPV, chứ nó không phải như DJI du lịch hay là gì đó nó có màn hình sẵn. Nó là dây đeo. Cái này nó khá nhỏ gọn, mình có thể để điện thoại vô như cả 7 Plus nó cũng vừa. Ở đây mình giật nó ra. Rồi, ok, khá là gọn. Bóc nó chỉ có nhiêu đó thôi. Thì sau mình sẽ làm cái clip test. Con này mình chắc để ra ngoài trời tại vì test gió, nó thấy gió rất là tốt. Ok, cảm ơn.